Con người đi qua cuộc đời giống như thuyền đi trên sông. Ngày ngày xuôi ngược, kẻ đến người đi, không lúc nào ngừng lại. Nhìn bên ngoài thì đông đúc, bận rộn, ai cũng có việc của mình. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, có khi cả đời người chỉ xoay quanh một câu hỏi: ta đang sống vì điều gì? Danh hay lợi, hay cả hai? Trong một lần đi phương Nam, Hoàng đế Càn Long ghé chùa Kim Sơn ở Trấn Giang. Đứng bên bờ Trường Giang, thấy thuyền bè qua lại không dứt. Vua hỏi vị cao tăng Pháp Bạn: thuyền bè xuôi ngược như vậy, rốt cuộc mỗi ngày có bao nhiêu chiếc qua lại? Pháp Bạn điềm nhiên đáp: chỉ có 2 chiếc thuyền. Càn Long ngạc nhiên hỏi lại: sao lại chỉ có 2 chiếc? Pháp Bạn nói: một chiếc chở danh, chiếc kia chở lợi. Ngày đêm xuôi ngược trên Trường Giang, kỳ thực chỉ có 2 thứ ấy mà thôi. Một câu nói ngắn, nhưng nghe xong khó mà không chột dạ. Người xưa nói, người trong thiên hạ tấp nập đến vì lợi, nhộn nhịp đi cũng vì lợi. Bên cạnh lợi, danh vọng cũng là thứ người đời coi trọng bậc nhất. Biết bao người bôn ba cả đời, không phải vì ăn không đủ, mặc không ấm, mà vì sợ thua kém, sợ bị bỏ lại phía sau. Danh nuôi lòng, lợi nuôi thân. 2 thứ ấy tự nó không xấu, nhưng vấn đề là con người thường không biết bao nhiêu là đủ. Một con chim nhỏ làm tổ trong rừng, rừng có rộng đến đâu, nó cũng chỉ cần một cành cây. Một con chuột uống nước sông, nước có nhiều đến mấy, nó cũng chỉ uống vừa cái bụng của mình. Còn con người thì sao? Cả đời ăn được bao nhiêu chén cơm, ngủ cần bao nhiêu chỗ. Dù ở nhà cao cửa rộng, chỗ nằm cũng chỉ vừa một thân người. Nhưng lòng người thì khó vừa. Chính vì vậy mà càng đi càng mệt, càng có lại càng lo mất. Thời xưa, vua Nghiêu từng có ý nhường thiên hạ cho Hứa Do. Không phải nhường một chức quan nhỏ, mà là nhường cả thiên hạ. Hứa Do nghe xong, bình thản đáp: ngài trị vì thiên hạ đã rất tốt, tôi còn cần thiên hạ làm gì nữa? Tôi thay thế ngài chẳng lẽ chỉ vì cái danh? So giữa danh và thực, thực là chủ, danh là khách. Chẳng lẽ tôi đến đây chỉ vì vị khách này ư? Vậy thì xin thôi. Nói rồi, ông quay lưng rời đi. Không phải ai cũng hiểu được sự nhường ấy, nhưng có những thứ càng giữ chặt, lòng càng nặng. Trong một cuộc đua thực sự, nhà vô địch luôn chạy trước tiếng vỗ tay. Khi anh ta còn đang chạy, khi chỉ còn vài bước nữa là đến vạch đích, khán đài vẫn im lặng. Bởi vì lúc ấy, chưa ai dám chắc anh ta là người thắng cuộc. Chỉ đến khi anh ta vượt qua vạch đích, tiếng vỗ tay mới vang lên. Nhưng khi đó, anh ta đã chạy qua rồi. Người thực sự nghe rõ tiếng vỗ tay lại là những người chạy phía sau. Người về nhất là người hoàn thành cuộc đua trong im lặng. Sự đạm bạc, cô quạnh và hành động nhường đi của cổ nhân rốt cuộc là vì điều gì? Không phải vì họ yếu, cũng không phải vì họ trốn tránh cuộc đời, mà là vì họ muốn giữ lại sự yên tĩnh cho cuộc sống, để cuộc đời về sau có thể rộng rãi và linh hoạt hơn. Ngày nay, chúng ta lại thường dùng sự bận rộn để xua đi sự yên lặng trong lòng. Nhưng yên lặng đâu phải điều xấu. Cô quạnh không có nghĩa là sầu khổ. Cô quạnh là khoảng thời gian để con người nhìn lại chính mình. Khi một mình đối diện với sự yên lặng ấy, ta có thể nhận ra nhiều điều mà giữa ồn ào chưa từng thấy. Trải nghiệm và thiên bẩm khác nhau sẽ tạo nên cách nhìn khác nhau, và từ đó dẫn đến những số phận khác nhau. Khi một người có thể ngước nhìn sự rộng lớn của vũ trụ, cúi nhìn sự sinh sôi của muôn loài, thu mọi thứ vào tầm mắt, thì lòng người ấy tự nhiên sẽ rộng ra. Cuộc sống có thể đổi thay không chỉ nhờ hoàn cảnh, mà còn nhờ thái độ và giá trị sống. Chúng ta thường nghĩ số phận là chuyện may rủi, nhưng thực ra
chính quan niệm về giá trị sống mới quyết định lựa chọn của mỗi người. Cùng một hoàn cảnh, người này thấy bế tắc, người khác lại thấy đường đi. Cùng một bông hoa nở trên núi, trong mắt người có lòng lắng lại, đó là hoa. Trong mắt bò dê, đó chỉ là thức ăn. Không phải vì bò dê kém cỏi, mà vì chúng chỉ cần thức ăn. Con người cũng vậy. Khi tâm bị che bởi danh và lợi, thế giới nhìn thấy chỉ còn là cái có thể dùng được. Hạnh phúc thật sự ở đời là trong lòng không vướng bận. Người xưa nói, mắt có bụi tam giới cũng hẹp, lòng thanh thản một giường cũng rộng. Khi trong lòng còn nhiều vướng mắc, dù trời đất rộng cũng thấy chật. Khi lòng đã nhẹ, chỉ cần một chỗ ngồi yên, cũng thấy đời đủ đầy. Danh lợi không sai, nhưng nếu để nó dắt đi quá xa, con người sẽ quên mất lý do mình bắt đầu. Chậm lại một chút, nhẹ đi một chút. Có khi con thuyền đời sẽ tự tìm được bến. Có lẽ không phải ai bước vào câu chuyện này cũng có thể đi cùng nhau đến cuối. Nhưng cảm ơn bạn vì đã ở lại đến tận đây.